hat, shirt, hat, shorts, napkin, spoon, shoes, mealtime, shorts, hat, shirt. Quay phim để vô miệng đi con, bún mà. Rồi từ đầu mà quay để là hai con nhỏ này nữa đó cho Hi, friend. Touch a picture. Bear, elephant, dog, hen, fish, bird, cat, hippo, hippo, fruits, rice, carrot, milk, hay bay colors, nose, hand, arm, mouth, pink,